Ready? Let's go. Anh đi Hương anh đi. Ôi nào, ủa mày. Ôi qua đây mày. Trời ơi, đừng biết rồi. Trời ơi. Trời ơi, giỡn ai nha mọi người. Con chúc cụ báo sinh nhật vui vẻ. Con xin lỗi cụ báo, con viết chữ hơi xấu. Con viết cái này ngày hôm qua rồi. Chúc cụ báo sinh nhật vui vẻ. Trời ơi, cảm ơn con. Cụ báo chúc con là luôn luôn xinh đẹp này, khỏe mạnh, học giỏi này và gặp thật điều điều vui vẻ, hạnh phúc nha, may mắn nha. Wow, mọi người ơi, tuyệt vời chưa? Con xin lỗi cả nhà, tại ngày hôm qua con tính là con ngủ một xíu là con đi rồi. Và con ngủ quá lớn rồi. Không sao đâu, không có con mọi người vui gần chết.